Ủa bay sát cái thằng mà quay phim là chết hay gì vậy? Con đó nó sắn đâu có đau đâu. Rồi về không sánh đâu, sánh không đau cho nên là tự tin bay sát mặt rồi nha. Cứ bay sát mặt đi. Hiển tới nè, quay Hiển trước nè. Cao quá rồi Hiển ơi, nhỏ xíu mà bay cao quá à. Đó, xích đây chú Bảy, xích đây chú ơi. Đúng rồi. Đúng rồi. Đó. Vậy nên mới biết máy bay đó bay lượn. Gì? Ôi ông bay cao quá ông ơi. Ơi mấy cô ông rộng thằng đẳng nó Hiển rồi quay đầu đây là nó sát à, bay trên đầu ngọn sậy thằng đó kìa là lấy trên đầu ngọn sậy luôn, nó mẹ đẹp. Lại đằng đẳng quay ông Bảy nó lấy đầu ngọn sậy luôn nè. Thấp xuống chú ơi. Thấp xuống chú Bảy ơi. Ơi hay quá Bảy ơi. Bay đầu ngọn sậy nè. Đâu vậy Hiển? Đù má đẹp trời, nó đẹp kìa. Hay quá Bảy ơi. Hay quá Hiển ơi. Cười rồi rồi, nãy cười rồi. Xuống chút xíu luôn Bảy. Gần gần lại cái thằng quay phim nè. Hay quá Hiển ơi, không xíu nữa à. Đó, đủ đi tới thằng đó mấy chị bay sát, bay thằng này sát chết với nhau hay gì á. Ơi mấy cua rộng rộng nha ông Bảy. Hay quá bác ơi. Thấp xuống chút bác ơi. Thấp xuống chút xíu ơi. Đó. Xuống nè. Đây nè. Đó. Thấp cái coi, quay vài cây phút nữa, ý vài giây nữa nghỉ được rồi, để anh em ta coi cái clip nhiều quá người ta mệt. Thấp xuống Bảy hổ ơi. Hay quá Bảy hổ ơi, Bảy hổ. Hay quá Bảy hổ ơi. Hay lắm. Cứ vậy, giữ. Đúng rồi, đúng rồi. Ủa cái đó đáp hay là đập gì? Đó. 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 Tao chống mặt nha Hiển ơi, đủ bay cái vòng rộng rộng lên nha. Thấp chút nữa rồi, thấp chút nữa rồi. À thấp dữ rồi đó ông Bảy, ông đã thấp dữ rồi đó.